Có những cái kính đeo vô để che nắng, còn em này đeo vô là để người ta bớt nhìn cái mặt lúc mà chưa make up của các bạn. Cái kính này thuộc dạng rất là nguy hiểm nha, tại bình thường nó cũng không quá gì ghê gớm, nhưng đeo lên rồi lại tự nhiên thấy outfit hôm nay mình cũng có quá đầu tư. Và nếu mà người đang tìm một cái kính đeo lên để nhìn sang mà không bị cố sang, thì xem thử cái em YSL SLM152 này. Tại vì có mấy đứa phải đeo lên mới biết được là nó đẹp cỡ nào. Và xin chào mọi người, hôm nay mình về lại một cái chiếc kính YSL cũng rất là hot, và em này của nó, tên của nó là SLM152. Và những cái bóc thường lệ thì bây giờ nó cũng sẽ có một cái bóc giấy ở ngoài giống như là cái kính Gucci á mọi người, bóc da ở bên trong. Cái này thì các bạn có thể là xem thử là nó có Âu hay không, thì mình có làm một cái clip video về cái hàng Âu với hàng Pháp rồi. Bên trong cũng có khăn và cũng có thông tin của kính ha. Mẫu này nhìn ở ngoài thì nó khá đơn giản, nhưng cái hay của nó nằm ở cái form, và nó là một cái dáng rectangular, nhưng không phải là kiểu mà vuông nhìn nó đơ đơ đâu mọi người, mà phần form được kéo dài ra một chút, nên khi nhìn lên mặt á, thì khá gọn và có nét. Mình thích nhất là cái cảm giác của em này là khi đeo lên á, nó không phải là một cái kiểu kính quá fashion, quá dị, đeo vô người ta phải hỏi là ủa anh này đang đeo kính gì ạ? Hay là chị này đang đeo kính gì vậy? Không, em này là đeo vô là người ta chỉ thấy là ủa kính này nhìn cũng được ha. Mà đôi khi á, mình cần đúng một cái đó thôi mọi người, không cần cái gì nhiều hơn. Gọng của em này thì được làm bằng nhựa cao cấp. Phần càng kính làm bản khá rộng nên nhìn tổng thể kính có một cái độ đầm và chắc mặt hơn. Đặc biệt là bên hông có một cái chi tiết Passenger của YSL. Cái này mình thấy YSL làm khá khéo, tại logo không bị quá phô. Nhìn chính diện thì gần như không có cảm giác là mình đang đeo một cái kính để khoe logo, nhưng nhìn ngay một cái là biết ngay nó là YSL. Và đây cũng là một cái mà mình thích ở mẫu YSL kiểu này. Nó không cần quăng cái logo to đùng trước mặt người ta, mà nó cứ nằm ở đó thôi. Ai biết thì biết, không biết thì thôi. Về thông số của em này thì là lens của nó là 55, cầu kính là 19 và càng là 135. Lens của em này là nylon, và YSL công bố khả năng chống tia UV là 100% và tia UVB. Thì cái đó là họ công bố thôi chứ mình cũng không biết phải không. Một điểm mà mọi người lưu ý là phiên bản YSL SLM152 này là không tương thích với lại việc là thay lens cận. Nên nếu mà người mua mà đang tính mua về để làm kính cận thì nhớ check kỹ trước nha. Còn về cái form này thì mình thấy em này là khá dễ đeo, đặc biệt là những bạn mà thích kính có một cái độ là ngang, thích mặt kiểu nhìn gọn hơn một chút thì có thể thử cái form này. Nam đeo được, nữ đeo cũng được. Nam thì nó ra kiểu là hơi lạnh lạnh và hơi tây tây một xíu, còn nữ thì đeo là cảm giác cá tính hơn. Nhất là nếu các bạn mặc blazer, áo sơ mi, hoặc là đơn giản là một bộ đồ mặc basic thôi cũng được. Nên nếu mà người thích một cái mẫu YSL kiểu dễ đeo hàng ngày, mặc bộ đồ basic chơi cũng được, mà vẫn có một cái chất riêng của YSL thì em này đáng để thử. Còn đẹp hay không thì thôi tùy theo mỗi người. Bây giờ mình đeo lên rồi mọi người tự chấm điểm cho mình ha. Khi mà mình mang lên đó mọi người, thì mình cảm giác được là cái kính này á, nó sẽ hơi chật một xíu. Nếu mà mặc như mình á, thì mình mang là nó bị chật ngay cái phần này luôn, có nghĩa là nó sẽ ôm vào mọi người, cho nên là mình thấy nó bị cấn ngay cái phần này. Và nó cũng hơi hướng theo cái kiểu giống như là cái kính của Dior á, khi mà mình mang lên á, nếu mà mình mang sát hơn nữa thì nó sẽ hơi bị chật. Thành ra là mình sẽ mang ở ngoài một xíu, thì nó nằm ở trên mũi của mình. Nhưng mà có một cái là cái kính nè, các bạn thấy không, mình vẫn đưa lên đưa xuống vẫn được, là do nó quá chật đi, thành ra là nó sẽ không có kiểu như là trụ vào cái mặt của mình. Thành ra là mình nghĩ là nữ mang sẽ ok hơn, hoặc là nam mặt nhỏ các bạn mang mình sẽ đẹp. Nếu mà các bạn mang kính này mà mặt to như mình á, thì các bạn mang chủ yếu là đi phối đồ và đi chụp hình, kiểu như là mang một chút thôi á, thì nó sẽ ok. Còn nếu mà các bạn mang cả ngày luôn, hay là các bạn mang thường xuyên luôn á, thì nó sẽ hơi bị khó chịu cái này, nếu mọi người không thích mọi người ha. Nó sẽ không trúng ngay cái phần tai của mình luôn, vì do nó kẹp ngay cái phần này rồi, cái phần gò má của mình nó đã kẹp lại rồi, thành ra là nó không có đụng tới những cái phần này luôn, cho nên mình thấy nó rất là bình thường. Và chắc chắn là nam nữ chúng ta sẽ mang được. Có một cái là các bạn lưu ý nha, nếu mà mặt quá to thì các bạn không nên. Và khi mình mang lên mọi người nè, nó cực kỳ nhẹ nha mọi người. Và với cái kính mà YSL của Rossi ấy, thì cái phần này nè nó sẽ rất là dày, kể cả những cái phần nhựa nhiều quá thì nó sẽ nặng hơn mọi người. Còn với em này mang thì mình thấy rất là thoải mái, nó rất là nhẹ nha, mà nó kiểu như là hơi hình chữ nhật mà nó hơi ôm một xíu á, nên là nam nữ mang là rất là đẹp luôn. Nam mang cũng ok và nữ mang cũng rất là đẹp. Và kính này thì mình có sẵn, nếu mà các bạn thích thì các bạn của cho mình đây, mình sẽ báo giá chính xác cho các bạn. Nếu mà mình thích cái video này, mình thấy cái mắt kính này, mình nhớ một like, nhớ subscribe cho YouTube của mình, bấm thông báo cái bên này của mình, nhớ cho mình một tim bên TikTok và nhớ follow cái TikTok của mình để nhận được những video mới nhất. Bye bye mọi người.